Cả nhà. Có ai được chó chứ? Có ai được không? Xin chào quý vị khán giả, Gia Phú, Gia Mèo, cũng như chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với team Phú Travel. Hiện tại thì Phú đang ở trên chiếc xe limousine để lên Đà Lạt quay một số clip gửi đến cho cả nhà trong chuyến đi lần này. Thì mọi người cùng chờ đón xem clip sẽ như thế nào nha. Đây là 2 ngày 1 đêm tự đi, tự quay, tự ăn giống game show đang hot hiện nay cả nhà. Rồi mọi người cùng đón xem nha, nhớ like, share, bấm nút subscribe. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. Đà Lạt, xứ sở ngàn hoa đây rồi cả nhà ơi. Những ai đang thèm chút bình yên của ngày xưa cũ, không lo toan, không vội vã thì hãy cùng tụi mình chủ bụi đường xa để được sống thật trong lòng Đà Lạt vài ngày nhé. Đến Đà Lạt rồi thì Hồ Xuân Hương là điểm đến không thể bỏ qua khi đến với xứ Ngàn Thông, vốn dĩ là một trong những thành phố hiếm hoi có hồ nước nhân tạo lớn nằm ngay vị trí trung tâm. Vẻ đẹp nơi đây có thể gọi là lãng mạn nhất vào hai thời khắc, khi những tia nắng đầu tiên len qua dạt thông già vào buổi sáng sớm và khi hoàng hôn nhuộm tím không gian lẫn mặt hồ vào lúc hoàng hôn. Nếu bạn là một người có tâm hồn bay bổng, kèm theo may mắn có đôi có cặp, thì thật không có gì bằng việc cùng nhau đi dạo vòng quanh hồ, ngắm cảnh đất trời, tận hưởng cái nắng lạnh độc quyền của Đà Lạt trong vòng tay ấm áp của ai đó. Và đây còn là chốn xoa dịu thần kinh sau những tháng ngày bị cuốn vào guồng quay cuộc sống sôi động. Cùng ngồi lại với nhau chuyện trò chia sẻ, khát thì có cà phê, những ly sữa đậu nành ấm nóng, đói thì tha hồ, bánh tráng, hột gà, bắp mỡ hành nướng, vân vân và vân vân. Bình yên và nhộn nhịp, thư giãn quên tháng ngày, tất cả đều ở trước mắt. Đây, nói chung là lần này lên Đà Lạt ngày đầu tiên như vậy em cũng thấy là cái không khí hiện nay là rất là ôn hòa, mát lạnh. Mọi người thấy Hồ Xuân Hương rất là yên bình, nhìn mọi người đạp vịt rất là thơ mộng lắm đúng không cả nhà? Nhưng mà mọi người lên đạp đi thì sẽ thấy lúc đó không còn thơ mộng nữa mà là thơ thẩn. Đạp rất là mệt. Rồi lên Đà Lạt thì Phú cũng không biết chỉ đường sao cho mọi người hết, tại vì gần như lên Đà Lạt chúng ta phải nhờ chị đại Google để đi luồn lách đến những cái địa điểm thôi. Bắt đầu chúng ta đi tiếp. Hiện tại thì vừa tới là Phú và Mèo là xách đồ là đi tới cái địa điểm liền. Đường Đà Lạt thì nó sẽ quanh co khúc khủy. Giờ mình đang luồn vô trong cái đường hẻm nào rất là lạ. Coi Google Maps đi bạn. Đây coi. Hello. Đây, nó đây nha cả nhà. Mày không thoát được tao con trai. Có ai được chó chứ? Có ai được không? Có. 41 XQ. Trái phải. Rồi vừa ra nè. Đây luôn hả? Thấy vậy. Hay vậy. Tuyệt vời. Ok, đã đến Đà Lạt xứ sở ngàn hoa thì có một món mà chúng ta phải thưởng thức không nên bỏ qua, đó là món bánh mì xíu mại. Hôm nay Phú sẽ cùng với ở nhà chúng ta sẽ trải nghiệm ở địa chỉ là 41 XQ, phường 5 Đà Lạt. Ở đây sẽ có bánh căn, bún riêu và bánh mì xíu mại, nhưng mà món chính của chúng ta là bánh mì xíu mại nha. 6 giờ sáng là ở đây sẽ bán, thì bán tầm đến khoảng 2 giờ chiều. Riêng bánh mì xíu mại sẽ tới 2 giờ chiều nha cả nhà, còn bún riêu và bánh căn sẽ hết sớm hơn. Ở đây là gia đình của cô Liên bán chung với nhau luôn. Rồi, chúng ta tìm hiểu bánh mì xíu mại.
Rồi, giới thiệu với mọi người, đây là cô Liên. Con chào cô. Nay con có dịp con từ Sài Gòn, con vừa lên luôn là con phóng tới đây liền. Ở đây là gia đình mình bán hết chung đúng không con? Mấy chị em nhà cô, gia đình nhà cô. Dạ, mỗi người quản lý một quầy. Cô là quản lý bánh mì xíu mại. Cô là bánh xíu mại. Dạ. Nãy giờ con chia sẻ giờ dứt cái địa chỉ rồi đó mà con chưa nắm, tức là một tô xíu mại ở đây cô Liên bán sẽ bao nhiêu cô? Một phần xíu mại của cô là 30.000. 30.000. Trong cái chén là gồm 5 viên xíu mại, 5 một miếng da, một miếng chả. Dạ. Khi nào mà cái viên nó nhỏ nhỏ, nó viên bị nhỏ thì cô thêm viên là thành 6 viên. Dạ. Chứ đúng ra là 5 viên. Dạ. Đây là những cái nguyên liệu mình ăn với bánh mì xíu mại hả cô? Cái này đu đủ với ngò. Là mình bỏ vô trong chén luôn. Bỏ vô trong chén luôn. Dạ. Da heo ở trong. Da heo. Da heo thì ví dụ cô lấy ra từng ít cứ hết rồi cô vô cô lấy chứ cô không có mang ra ngoài. Cái chả này là chả ăn xíu mại luôn hả cô? Không, chả này là cô bán bánh mì ổ. Bánh mì ổ. Đây, cái này là cái gì vậy cô? Bí đỏ bên này, bên đó. Đây, cái nào ở đây? Ở đây cô có sữa bí cả nhà. Sữa bí. Sữa bí đỏ. Còn bên đây là đậu nành để làm đậu nành đá. Vừa có đậu nành vừa có sữa bí đỏ. Sữa bí đỏ là cô đó là mình nấu với sữa tươi hả cô? Cô nấu bằng sữa tươi á. Dạ. Vinamilk. Đây, giới thiệu với cả nhà cái nồi xíu mại của cô. Cô chuẩn bị châm nè. Cái này là nấu từ xương heo hả cô? Cái nào? Cái nước lèo mình là nấu từ xương heo hả cô? Cái nước nấu từ xương. Cái lớp vàng vàng hồi nãy là cái gì cô? Cái lớp vàng vàng ở trên là cái đó là tiêu xanh đó con. Tiêu xanh hả cô? Máy nó ra vậy đó. Còn cái này là đây là tiêu nè. Tiêu mà nó thành cái lớp vàng vàng chưa? Lớp vàng vàng. Nhìn con tưởng tủy á chứ. Ủa cô, con thấy sao có 2 nồi vậy cô? Thì cô phải làm 2 nồi vậy chứ. Là một cái nồi coi như nó sôi nó nóng, còn không có nhiều cái nồi nó hơi lạc, có nhiều cái nồi này hơi lạc nè. Dạ. Cô pha qua. Pha lại. Cái này nó đậm vị hơn. Cái này đậm hơn. Ủa cô có nghỉ ngày nào không cô? Cô nghỉ ngày mùng 1 Tết. Ôi trời, vậy là coi như là cô bán tới ngày 30 luôn. Ngày á. Rồi cô nghỉ đúng ngày mùng 1 Tết, ngày mùng 2 Tết cô bán. Vậy là mọi người nếu mà đi chơi Tết mọi người hãy ghé ngày mùng 2 rồi. Đun đủ chiên ngò ở dưới hả? Bạn ăn kiểu này chưa bạn? Chưa. Hình như mỗi lần mình ăn mấy bánh mì xíu mại thì ở kiểu khác sẽ làm theo kiểu khác. Con ăn đậm tí á con. Chả, một miếng chả. Là cái sữa bí này ngọt lắm hả cô? Bơ hay sữa đặc gì á. Nãy con thấy là cô có pha sữa đậu nành nữa là để cho nó nhạt bớt hả? Cho nó nhạt bớt á. Dạ, chị chiều cô pha cho con miếng. Pha cho con miếng nha. Dạ. Có nhiều người họ cũng không thích uống ngọt lắm. Dạ. Đó, sữa bí. Một ly này nhiêu cô? Ly này 15.000. 15.000. Rồi, cảm ơn cô. Con vô trong đi. Gia Phú xin mời quý vị khán giả, cô chú anh chị và tất cả các bạn chúng ta cùng thưởng thức bánh mì xíu mại. Phú đang đắn đo là có bún riêu bánh căn, không biết có nên ăn hay không. Mà lên đây thì chắc là mau đói thôi, thì chắc lát cũng ăn thử xem ăn nổi không. Thì ở đây không gian nhà của cô cũng rất là rộng. Nãy giờ cô thấy là top người vô đi ok nha cả nhà. Quên mình nếm miếng nước lèo trước nha. Nước lèo trong ha mọi người. Wow, ấm người luôn á cả nhà. Nó thanh nhưng mà cái hậu nó ngọt đúng không? Hậu đậm vị, thơm tiêu đó mọi người, nhưng mà nó không có bị nồng khiến cho mình mà bị sặc. Này. Có người ăn thì thả vài miếng vô vậy trước nè. Đó. Lát hồi nó thấm hơn rồi mình chấm.
Tôi thăm bánh mì nha, bánh mì của cô thì vỏ mỏng, ruột bên trong xốp. Có đu đủ không? Ngon quá. Đây, xíu mại. Mịn màng, thơm vị thịt. Có người nói á, theo Phú thấy á, là có người nói là cái món bánh mì xíu mại này là của bên Trung Quốc, rồi về đây được biến tấu lại theo cái kiểu trên Đà Lạt vậy. Giờ tăng thêm hương vị nha. Ớt, cay cay nóng nóng mới thơm. Vô. Chấm vô, bỏ miếng đu đủ lên, miếng xíu mại lên. Ráng ăn món này đã thì mọi người, nó ấm nó nóng. Chả nhỏ nhỏ xinh xinh vậy thôi. Cảm giác cắn giòn. Ăn tuyệt vời luôn nha. Mọi người thấy cái miếng xíu mại không? Chắc chắn. Thử không này. Thử thêm cái mì này nhẹ mà. Làm miếng sữa bí. Nãy cô nói ngọt, bỏ sữa đậu nành vô cũng thấy uống nè. Nó vừa lắm, không có ngọt nhiều. Nó thơm xen kẽ cái mùi đậu nành. Và cái bí thì nó béo béo. Đây đã luôn, nó có một chút giống dạng sữa đậu phộng đúng không mọi người. Nhưng mà đồ cái ngậy nó không có nhiều bằng. Rồi, đây là cô Anh nha cả nhà ơi. Cô Anh ngày hôm nay thứ Sáu là bán bún riêu. Rồi. Mà mấy ngày khác là cô bán như thế nào cô? Dạ, thứ Sáu bún riêu, thứ Bảy bún bò, Chủ nhật phở, thứ Hai mì Quảng, rồi thứ Ba lại bún riêu lại, thứ Tư thì bún bò, nhưng mà thứ Năm thì lại hủ tiếu nuôi. Vậy là thứ Ba với thứ Sáu là bún riêu. Rồi thứ Tư với thứ Bảy thì cô bán bún bò. Dạ, rồi bây giờ cô làm cho con một tô đi cô. Rồi cô làm một tô. Tô của mình là 35 hả cô? Tô bún nếu á mà bún bò á mà ăn bún bò vừa nạm vừa tái á thì 40. Dạ. Mà nếu mà ăn mà bún bò không á thì 35. Vậy đó. Có nguyên cục thịt đã quá. Ôi trời, có xíu mại nữa hả cô? Không, cái này là riêu chứ không phải xíu mại đâu. Riêu hả? Cái này gọi là riêu. Dạ. Nó khác với xíu mại là cái này nó có tôm, có tôm. Dạ, vậy là riêu tôm thịt nhỏ. Riêu tôm. Rồi, tô con này cô bán là 40 hay 35? Cái này là 35. 35 á, nhiều quá vậy ta. Cô có cho thêm con gì không vậy? Không có cho thêm đâu. Thì 35 là vậy đó. Dạ. Quên nói cô lấy ít bún. Ok. Không, hai đứa. Chứ hồi con chia ra ăn. Ôi trời ơi, có đu đủ trong hả con? Đồ chua ha. Mọi người để ý cô xài cái cọng bún chung nha mọi người. Đây là không phải bún sợi chung. Chứ không phải là không phải loại lớn cũng không phải loại nhỏ nha. Dạ. Rau bào sợi. Rồi. Ăn tiếp món thứ hai, quên kêu cô lấy ít bún rồi cả nhà. Tô bún riêu của cô sẽ có vị nó cũng ngọt thanh nha. Nó không
không có vị chua nhiều. Nó chỉ nhẹ thôi, chủ yếu là vị cà chua thôi. Sẽ bỏ mắm tôm vô, tăng thêm cái độ đậm đà. Đẹp đó. Đà Lạt là tươi xanh. Cô dùng cải cà ron đó mọi người, có tía tô nữa nè, bắp chuối nè. Cái tô bún riêu này cũng có nhiều thứ đặc biệt ha cả nhà. Sợi bún, sợi trung, rau, tía tô, rồi tiêu tôm thịt và đu đủ nữa. Lần đầu tiên ăn tô bún riêu này. Vô, ăn miếng rau thanh mát này. Kệ. Mọi người đi chơi Đà Lạt á nên mau đói lắm. Cái buổi sáng mọi người ghé đây á, cứ ăn 2-3 món đi. Xong mình đi dạo vòng rồi thôi, nó mau tiêu lắm. Cái rau nó giòn, nó mát đã mọi người. Đây, review tôm. Nè mọi người thấy cái tôm không? Phải tôm không? Ồ, phải tôm không? Phải vỏ tôm không? Ăn chứ đi. Như vỏ cà. Có vị tôm nha. Thơm không? Thịt nó mịn màng vậy. Cái này mà để xíu mại cũng ngon mọi người. Bởi giờ chưa còn đi sữa tí. Lần đầu tiên là ăn cái sợi bún kiểu vậy. Mình thường ăn sợi to với sợi nhỏ mà. Cái sợi bún sợi chung này nó tạo cảm giác cũng mới mẻ trong cái miệng mình. Ồ, miếng này ngon ha. Đây có sớ gân nè. Rồi cho em 7 phần trong nha. Có thể chan miếng gì lên không? Không, miếng gì đâu. Ngọt thịt. Mềm sập. 5 chén ở đây Ngon. Ngon. Con heo. Này con bò. Giống con bò. Trời ơi, bự quá ngồi xuống. Giỏi ra, khoan ra. Rồi, đi về nhà đi. Đi về nhà. Chỗ này người ta bán đồ ăn. ăn nước mắm nha, ăn nước mắm với lại xoài nha. Bây giờ là đừng có đặt bánh tráng. Ok cả nhà ơi, chắc là sáng nay cho Phú xin phép khởi động với 2 món vậy thôi. 2 món nước vậy là cũng đầy bụng rồi, đủ năng lượng để mà mình bắt đầu mình làm việc cái buổi trưa. Thì mình kiếm món để chiều tối mình quay mình chia sẻ tiếp cho mọi người. Thì ở đây 41 IQ chuyên vẫn làm món bánh mì xíu mại nha mọi người. Thì ai thích ăn thêm bún riêu hay bánh căn thì mình có thể ăn ở bãi xe thì mình để ngoài trước như vậy. Rất là rộng rãi, ở trong cũng rất là thoáng mát luôn. Bánh mì xíu mại ở đây rất đáng để thưởng thức. Rồi, cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip đầu tiên ở Đà Lạt này. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp. Khi em vô thung lũng là sẽ ăn thật nhiều đồ ăn. Chà, cái này xích. Đây là cái quầy hải sản kế bên nha cả nhà. Hiện nay thì Phú thấy đang vơi, chưa có châm thêm. Có hào, có mực, có tôm. Có ếch nữa nè. Ồ, có ếch nữa.